Xin chào tất cả các bạn đang xem video clip ở trên trang của Công Đình Shop. Đây là dòng sản phẩm kem chống nắng Biore CC, là dòng che khuyết điểm và để màu da. Thì thường các bạn sẽ dùng cái này để làm kem lót trang điểm và chống nắng luôn. Và được cái nó không bệt dính ngay cả khi đi ra mồ hôi, làm đều màu da, che phủ khuyết điểm và lỗ chân lông, mà chống thấm nước, mượt mịn. Cái này, thương hiệu của Nhật và được sản xuất tại Việt Nam, duy trì khả năng chống nắng bền lâu trên da ngay cả khi ra mồ hôi hoặc tiếp xúc với nước mà không gây biến dạng khó chịu, đặc biệt là không gây mụn, tạo một lớp nền trang điểm che khuyết điểm da thoáng mịn, dưỡng ẩm da nhờ tính chất sữa ong chúa. Mẫu mã mới khá đẹp.